sữa bột trong nhà sắp hết rồi. Soja bắt đầu tập cho cặp song sinh ăn dặm. Hai đứa trẻ còn chưa đầy nửa tuổi, đã phải ăn dặm thế này, có phải là hơi sớm không? Đút cho bé gái xong thì tới bé trai. Hai đứa thay phiên nhau ăn. Lúc này bà mẹ chồng bước vào, bà ta nói sân ngoài cần dọn dẹp, bắt Soja ra ngoài quét dọn. Soja nói mình đang cho con ăn, bà không thể phụ quét một chút sao? Bà mẹ chồng nói không được, làm dâu thì sinh ra để làm việc, còn nói giờ mày bế thằng bé, nên tao không đánh, mau ra ngoài làm việc. Nói xong bà ta giật đứa bé trai khỏi tay Soja. Soja ngồi bệt xuống đất không chịu ra ngoài, bà mẹ chồng liền ra tay đánh, nói trong nhà cho ăn cho ở, mà còn không biết làm việc nhà. Soja nói sữa bột của cặp song sinh hết rồi, nếu bà mẹ chồng mua sữa thì tôi sẽ đi làm. Bà ta nói mình không có tiền, chẳng lẽ để chúng tao nuôi sữa của cặp song sinh mãi sao? Mày không phải có tiền à? Đưa tiền cho tao đi mua. Soja nói mình cũng không có tiền, nói xong liền vào nhà thu dọn đồ. Bà mẹ chồng lại theo vào, bà ta nói, trước đó từng thấy mày lấy tiền ở đây, sao giờ lại không có phải mày giấu sang chỗ khác rồi không? Soja vẫn nói không có, rồi bảo bà ta trông cặp song sinh, mình phải ra ngoài làm việc. Soja vẫn bị đuổi ra ngoài, bắt đầu cầm vòi nước xịt sân. Bà mẹ chồng còn dặn phải dọn thật sạch, để lát ông bố chồng ra kiểm tra. Nói xong bà ta quay vào nhà. Soja sợ bị đánh nên dọn rất kỹ, còn lấy cây lau nhà lau lại sân. Dọn xong sân, Soja lại tiếp tục xếp củi. Trong lúc xếp củi, mụ ta than sao số mình khổ thế, sao lúc nào cũng bị họ bắt nạt, còn mong những kẻ bắt nạt mình sẽ gặp báo ứng. Lời Soja nói nghe thật nực cười, trước kia lúc mụ ta bắt nạt vợ cả, sao không nghĩ tới ngày hôm nay. Xếp xong củi trong sân, Soja lại ra ngoài tưới cây, rồi rửa luôn cả nền đất bên ngoài. Soja tưởng làm vậy sẽ được họ khen ngợi, nhưng mụ ta đã sai. Mụ ta dùng quá nhiều nước để dọn sân, kết quả bị ông bố chồng phát hiện, bố chồng lại đánh mụ ta thêm một trận nữa. Ông bố chồng đứng nghe lén sau tường, ông ta nghe Soja đang than phiền, mụ than ông bố chồng không mua sữa cho song sinh, còn nói ông ta là kẻ lừa đảo, hứa cho nhà, nhưng đến giờ vẫn không đưa. Bà mẹ chồng banh ông bố chồng, rồi đẩy Soja ra ngoài. Soja nhìn thấy ông bố chồng, ông ta hỏi sao dám nói xấu sau lưng. Soja nói đó là sự thật, những gì ông hứa chưa từng làm. Ông bố chồng nói, mình đã mua sữa cho song sinh, uống hết thì không trách tôi. Hóa ra chỉ hứa một lon sữa, chứ không phải mua lâu dài. Ông bố chồng quá tính toán, Soja lại đề nghị mua sữa. Ông bố chồng nói hôm qua mày đi làm, chủ nhà không trả tiền, giờ quay lại đòi đi. Đòi được tiền thì mới mua sữa cho song sinh. Nói xong đuổi Soja đi. Soja nói mình làm ướt sàn nhà chủ, nên họ không trả tiền. Ông bố chồng nói nếu không đưa thì đừng quay về nữa. Tôi cũng không mua sữa nữa. Soja tới nhà chủ, nhưng chủ không có mặt, chỉ có thợ đang làm. Thợ hỏi mụ tìm ai, mụ nói đến đòi tiền công. Đã làm mấy hôm vẫn không trả. Soja hỏi chủ ở đâu, thợ nói chủ ra ngoài, một lúc nữa mới về, bảo Soja chờ. Soja hỏi thợ làm nghề gì. Thợ nói mình lát sàn. Hôm qua chủ thuê người dọn nhà, ai ngờ làm ngập nước, sàn giờ nứt rồi, phải lát lại nên chủ đi mua vật liệu. Soja biết do mình gây ra, làm sàn bị nứt nên không dám đòi tiền nữa. Chào thợ rồi bỏ đi. May là chủ không ở đó, nếu có Soja còn phải bồi thường. Soja không đòi được tiền công, mụ lo về nhà, không biết ăn nói với ông bố chồng thế nào, nên nhờ người quay phim làm chứng, chứng minh mụ không gặp được chủ nhà và không thể quay lại đòi tiền nữa, vì mụ đã làm hỏng sàn nhà người ta, nếu quay lại còn phải đền tiền. Người quay phim nói mình không thể làm chứng giúp mụ. Soja nói người quay phim nên giúp mụ như từng giúp vợ cả vậy. Cuối cùng đành quay về nhà. Mụ men theo tường mà đi, giống như đứa trẻ phạm lỗi. Rõ ràng là sợ bị ông bố chồng đánh. May mà ông bố chồng không hỏi chuyện tiền, chỉ trách sao về muộn thế. Song sinh đã đói rồi, bắt Soja nghĩ cách cho ăn. Soja bế song sinh cho bú, nhưng dinh dưỡng kém, sữa cũng ít. Song sinh chưa no đã hết sữa. Soja không dám nhắc mua sữa bột, sợ bị hỏi chuyện tiền công. Mụ đi làm thêm đồ ăn dặm, rồi ngồi cho song sinh ăn. Ông bố chồng thấy cho ăn dặm, bèn nói song sinh còn nhỏ, sao không cho uống sữa bột. Soja nói sữa sắp hết, hơn nữa có thể ăn chút đồ dặm. Ông bố chồng cảnh cáo, nếu dinh dưỡng không đủ thì đừng trách. Soja bế song sinh vào nhà thay quần áo.
Bên ngoài ông bố chồng và bà mẹ chồng lại bắt đầu. Ông bố chồng nói song sinh đã nửa tuổi, sau này ngày nào cũng cho Xô ra đi làm. Như vậy nhà không lo tiền nữa. Nói xong bảo bà mẹ chồng đi nói. Bà vào nói với Xô ra, sau này cho con ăn no là phải đi làm. Song sinh lớn rồi, không cần trông suốt ngày. Xô ra nói không đi làm, chăm song sinh đã kiệt sức, lấy đâu ra sức kiếm tiền. Hơn nữa giao cho bà mẹ chồng mụ không yên tâm. Bà nói đó là ý của ông bố chồng, không đi là sẽ bị đánh. Xô ra ngoài nói chuyện. Mụ nói mình không còn sức đi làm, xin đừng ép nữa. Ông bố chồng nói đi làm rất tốt, vừa kiếm được tiền, sau này chi tiêu do mày lo. Xô ra nghe xong thì sợ hãi. Mụ nói chuyện không đòi được tiền. Ông bố chồng tức giận đánh mụ, nói Xô ra chỉ biết ăn không biết kiếm tiền. Người quay phim đến thăm vợ cả, mang sữa bột cho con gái út của cô. Vợ cả nhận lấy sữa, cô tập tễnh đi vào trong nhà. Abu hỏi cô xách gì, vợ cả nói với hắn, sữa cho con gái út anh cũng muốn uống sao. Abu nói người quay phim keo kiệt, lâu rồi hắn chưa được ăn thịt. Nói xong liền đi xin tiền Gisi. Hắn nói muốn ăn gà, bảo Gisi đưa tiền. Gisi hỏi hắn không còn đồng nào sao. Abu nói mình vừa ra tù, lấy đâu ra tiền. Gisi nói muốn ăn gà thì tự kiếm tiền mà mua, dựa vào đâu mà xin tôi. Để cứu anh ra, tôi đã tốn rất nhiều tiền rồi. Abu nói cô giàu mà, bây giờ chúng ta đã kết hôn, tôi tiêu giúp cô cũng được. Gisi bảo hắn đi xin vợ cả, nói đâu phải tôi là vợ duy nhất của anh. Abu nói mình thích Gisi nhất, bây giờ chỉ đối tốt với Gisi. Gisi nói với vợ cả chồng, cô muốn ăn thịt gà, cô ra ngoài mua cho hắn. Abu cũng nói cô ở đây, tôi không lấy tiền thuê nhà, cô mau đi mua gà cho tôi. Vợ cả không thèm để ý, tiếp tục bận rộn trong bếp. Abu thấy cô mặc kệ, lại quay sang xin tiền Gisi. Gisi nói một người đàn ông to xác xin tiền tôi, anh không thấy xấu hổ sao? Nói xong liền đứng dậy, bảo Abu tự nghĩ cách. Gisi lại nói đừng có nhìn chằm chằm tôi sẽ không đưa tiền đâu. Abu giỏi nhất là mặt dày. Gisi không cho tiền, hắn quay sang bám vợ cả. Hắn hỏi cô đang bị thương, đúng lúc cần bồi bổ. Chẳng lẽ cô không muốn ăn gà sao? Thịt gà rất ngon, nghĩ tới là hắn đã chảy nước miếng. Abu diễn cũng rất đạt, nhưng vợ cả nói với hắn, muốn ăn gà thì tự đi mua. Abu nói mình bây giờ không có tiền, đợi khi có tiền, ngày nào cũng cho cô ăn gà. Nếu cô không đưa tiền thì Gisi sẽ bỏ tiền mua. Gisi quay lại, cô nói Abu thật vô liêm sỉ, vì ăn gà mà nói được mọi lời. Tôi sẽ không cho tiền, nhưng tôi có thể mua, nhưng đây là lần cuối. Gisi lại nói với vợ cả mua rồi, cũng không cho cô ăn. Gisi bỏ đi, Abu lại khoe với vợ cả. Hắn nói cô thấy chưa, cô không mua cho tôi, thì khối người mua. Tôi không chỉ cưới được Gisi xinh đẹp, mà cô ấy còn rất giàu. Sau này tôi không cần đi làm nữa. Vợ cả nói Abu thật trơ trẽn. Abu nói đó chính là cuộc sống hắn muốn. Abu muốn ăn thịt gà, Gisi chuẩn bị đi mua cho hắn. Trước khi đi còn nói với vợ cả, cô biết vì sao Abu không còn yêu cô nữa, là vì cô chưa từng mua đồ cho hắn. Vợ cả nói đợi, khi cô không còn tiền, Abu cũng sẽ không yêu cô đâu. Gisi nói mình có rất nhiều tiền, Abu sẽ không rời bỏ tôi. Gisi đi rồi, vợ cả bắt đầu giặt quần áo cho bọn trẻ. Lúc này Abu đi ra, hắn nói với vợ cả, cô thấy chưa, Gisi rất giàu và còn rất yêu tôi. Chỉ cần ở lại làm việc, tôi sẽ cho cô ở đây mãi, ngày nào cũng được ăn ngon. Vợ cả nói với hắn, nếu không phải vì bị thương cô đã đi rồi. Cô thả ra ngoài lang thang, cũng không ở lại làm cho bọn họ. Bảo Abu đừng làm phiền, thấy hắn là phiền. Vợ cả giặt xong mang đi phơi. Abu lấy quần áo từ trong nhà ra, bảo vợ cả giặt giúp, nói chỉ cần giặt đồ cho hắn, sẽ cho cô ăn thịt gà. Vợ cả nói dù có đói, cũng không giặt cho hắn. Vợ cả vẫn còn khí phách, còn Abu thì không, hắn đúng là đàn ông ăn bám. Si đã về. Abu vội chạy ra mở cửa, hắn nói với Si, mình có thể phụ cô làm thịt gà. Si nói với vợ cả, cô thấy chưa, bây giờ Abu ngoan thế nào? Abu nói mình không phải ngoan, mà là yêu. Gisi vào bếp, Abu và Si bắt đầu chặt thịt gà. Vợ cả ở ngoài gọi con gái cả ra, không cho ở trong bếp. Si nói họ đang ăn thịt gà, con gái cả chắc cũng muốn ăn, nên không chịu đi, bảo vợ cả đi mua gà đi, nếu không thì ngay cả con gái cả cũng phản bội cô. Si thật giỏi gây chuyện, trông còn mưu mô hơn cả Xô ra. Con gái cả cũng lâu rồi chưa ăn thịt gà, nó ngồi giữa hai người, dù vợ cả gọi thế nào, nó vẫn không chịu rời đi. Một lúc sau con gái út cũng chạy tới, cũng muốn ăn thịt gà. Vợ cả kéo cả hai đứa lại, ngồi trong nhà ôm lấy chúng.
Vợ cả nói Si quá xấu xa, dùng đồ ăn dụ dỗ trẻ con. Các người quá đáng rồi. Cô còn dặn con gái cả không được ăn thịt gà của họ, đợi kiếm được tiền sẽ mua cho con. Si tới đuổi vợ cả đi, nói cô không phải muốn kiếm tiền sao? Bây giờ ra ngoài kiếm tiền đi, để Abu và bọn trẻ được ăn thịt gà. Cô không có bản lĩnh kiếm tiền thì im miệng, nói xong liền đi, rồi lại quay lại, ngồi đối diện vợ cả bóc hành tây. Nói hôm nay gà xào hành là món tủ của mình, lờ mờ xong chắc chắn rất ngon. Abu dù sao cũng là cha bọn trẻ. Hắn nói với vợ cả, làm xong sẽ cho bọn trẻ ăn. Si bảo Abu im đi, nếu anh cho chúng ăn thì anh cũng đừng ăn. Vợ cả ngồi dưới đất tiếp tục cãi với Si, bảo không được dùng đồ ăn dụ trẻ con. Vì Si nói thẳng là tôi sẽ dùng đồ ăn dụ chúng, để cô mất con. Dọn xong mấy thứ này, Si vào bếp rửa bát chuẩn bị nấu. Abu tới tìm vợ cả, bảo cô dọn chỗ dưới đất, nói dọn xong sẽ cho ăn thịt gà. Vợ cả nói thà đói, cũng không ăn cơm của họ, càng không hầu hạ họ. Abu nói mình làm vậy là vì tốt cho vợ cả, dọn việc là có cơm ăn, chẳng phải tốt sao? Vợ cả nói chân mình bị thương, còn bắt tôi hầu các người. Abu nói cô giả vờ, còn ra tay định giật cây nạng. Vợ cả bảo hắn buông ra, tôi không vô liêm sỉ đến mức giả bệnh. Abu nói tôi đã cho cô cơ hội rồi, là cô không biết trân trọng, đợi cơm nấu xong, chúng tôi sẽ không cho cô ăn. Còn bảo vợ cả suy nghĩ lại vài lần. Si bảo Abu đừng nói nữa, dù vợ cả có đồng ý, chúng tôi cũng không cho cô ăn. Cô còn bảo Abu đừng rảnh nữa, mau qua phụ nấu ăn. Abu hí hửng chạy qua, giờ hắn thật sự rất nghe lời. Ông bố chồng ăn no rảnh việc, lại kiếm chuyện với Soja. Ông chỉ vào tấm thảm dưới đất, hỏi sao thảm thành ra thế này, có phải Soja cố tình kéo rách, bắt Soja mang hết thảm ra ngoài. Ông lại bắt dọn nhà trước, rồi mới giặt thảm. Ông bố chồng sắp xếp xong, lại sai bảo ba mẹ chồng, nói rau vườn sắp khô chết. Các người không biết tưới à? Nói xong mở vòi nước, bảo ba mẹ chồng lấy ống nước. Ông ra vườn tưới rau. Không hiểu sao, hôm nay ông nổi nóng dữ vậy, có phải lại nhớ Maria? Ông tưới nước thì ba mẹ chồng tới, bảo tưới cho ớt hẳn, đừng để rau chết khô nữa. Cả nhà toàn lười biếng, ai cũng lười chồng lười. Ông nói mình biết rồi, bảo ba mẹ chồng về nhanh, về giám sát Soja giặt thảm. Ba mẹ chồng ra sân, Soja đẩy bà mẹ chồng nhờ giúp giặt. Ba mẹ chồng nói ông bắt mày giặt, tao việc gì phải giúp, tao là giám công. Soja không dám đánh ông, nhưng dám đánh bà mẹ chồng. Hai người giằng co một lúc, ba mẹ chồng vẫn không giúp, quay vào nhà nghỉ ngơi. Soja thấy bà mẹ chồng không giúp, cũng bỏ không giặt thảm nữa, chỉ phủi bụi trên thảm, rồi mang vào nhà. Xem ra thảm không giặt, không biết ông thấy sẽ đánh Soja tiếp không? Ông bố chồng bảo Soja giặt thảm, nhưng Soja lười không muốn giặt, Mụ chỉ phủi bụi trên thảm, rồi mang vào trong nhà. Định cứ thế trải xuống sàn, bà mẹ chồng để khỏi phải giúp, trốn trong nhà trông song sinh. Soja mang hết thảm vào nhà đập bụi, nhưng thảm quá to rất khó làm. Soja gọi bà mẹ chồng giúp. Bà mẹ chồng nói, mày không thấy tao đang trông song sinh à, làm gì còn thời gian giúp mày. Bà mẹ chồng không chịu giúp. Soja bắt đầu than vãn khó nghe. Bà mẹ chồng nghe thấy liền tức, rồi nói với Soja, ông bố chồng bảo mày giặt thảm, chứ không phải phủi bụi, cẩn thận ông bố chồng đánh mày. Soja nói thảm đâu có bẩn, không cần phải giặt. Nói xong lại tiếp tục trải thảm. Bà mẹ chồng đứng nhìn rồi nói, mày dám không giặt thảm à, chờ ông bố chồng về tao sẽ mách. Bà mẹ chồng đúng là thích gây chuyện. Soja trải xong thảm, rồi ra ngoài dọn sân. Để khỏi bị ông bố chồng đánh, Mộ định dọn dẹp sạch cả nhà. Ông bố chồng vẫn đang tưới vườn. Trong lúc ông tưới nước, Soja đã dọn xong mọi thứ. Mụ định giặt đồ cho song sinh, nhưng thấy ống nước còn ngoài sân. Mụ không nghĩ nhiều, kéo tuột ống nước khỏi vòi, rồi gắn sang ống khác. Ông bố chồng vẫn tưới, thấy không có nước liền ra xem. Phát hiện Soja kéo mất ống, liền đánh mắng Soja, nói Soja cố ý. Soja lại bị ông bố chồng gọi làm bánh, từ lần làm bánh bị cháy. Mụ ám ảnh trong lòng, sợ làm hỏng lại bị ông bố chồng đánh, nên lần này rất cẩn thận. Trước khi nhào bột, còn chỉnh lại khăn trùm đầu, tránh làm bẩn bột. Mụ mở hộp lấy bột thì thấy trống trơn. Mụ sang kho tìm tiếp bột, trong kho quá bừa bộn, chất đầy đồ bỏ không, rất vướng mắt. Soja tìm mãi, cuối cùng cũng thấy bột. Mụ cho bột vào chậu nhào,
Còn kho bừa thì mặc kệ, vì đã có bột rồi. Nhào xong bột, xô ra mang vào trong nhà. Ông bố chồng hỏi vào làm gì? Xô ra nói bột đã nhào, cần đun nước nóng. Muốn dùng bếp ga, ông bố chồng không cho, dùng ga tốn tiền, trong nhà nhiều củi. Bảo ra ngoài đun, xô ra nói trời nóng, đốt củi càng nóng. Xin đun trong bếp, ông bố chồng nổi giận. Ông dọa xô ra, không nghe lời sẽ đánh. Xô ra đành ra ngoài. Mụ gom củi nhóm lửa, rồi châm đốt. Lấy ấm múc nước, đặt lên đun sôi. Trời quá nóng, xô ra không muốn đứng bếp, mụ trải thảm chỗ mát. Ngồi nghỉ một lát, bị ông bố chồng thấy. Ông nói xô ra lười biếng, bảo làm bánh, mà dám nằm nghể. Xô ra sợ bị đánh, nói thảm trải cho ông bố chồng. Còn mình tưới hoa, ông bố chồng bảo ta đâu bảo trải thảm. Ông bố chồng ngồi nghỉ, rồi gọi xô ra lấy gối. Xô ra mang gối tới. Ông bảo đem bột ra đây, làm bánh trước mặt ông, để không lười biếng. Ông giám sát liên tục, cấm giở trò. Ông bố chồng và bà mẹ chồng giám sát xô ra làm bánh. Ông bố chồng còn cảnh cáo, nếu làm cháy bánh lần nữa, ông sẽ đánh xô ra. Xô ra vốn đã ám ảnh, nghe vậy càng sợ, run rẩy trong lòng. Mụ đứng dậy nói không làm nữa, để khỏi bị đánh. Bà mẹ chồng bảo cứ làm đi, không làm còn bị đánh nặng hơn. Xô ra lại ngồi nhào bột. Một lúc sau nước sôi, ông bố chồng bảo dừng lại pha trà. Xô ra vào lấy bộ trà, đặt trước mặt ông bố chồng, rồi quay lại pha trà. Trà pha xong, ông bố chồng lại sai, khiêng bàn trà tới. Xô ra sợ bị đánh, nên làm theo. Ông bố chồng sống như Thái Thượng Hoàng, lại bảo lấy thêm gối tựa. Xô ra mang gối tới, ông bố chồng nửa nằm trên thảm, bảo mang trà tới rót. Xô ra rót trà cho ông bố chồng. Rót xong bưng tới. Ông bố chồng nói suýt bị bỏng, còn đòi đánh xô ra. Xô ra hoảng chạy đi, bà mẹ chồng bảo lấy nước đá, pha uống cho nguội. Xô ra lấy nước đá trong tủ, đưa cho bà mẹ chồng. Bà lại thúc làm bánh, trời sắp tối rồi. Xô ra tiếp tục nhào bột, ông bố chồng vừa uống trà vừa nhìn, cảnh cáo không được làm cháy. Xô ra đáp là biết rồi, bột đã xong. Xô ra rửa dụng cụ, rồi mang ra bếp làm bánh. Mụ cẩn thận đổ bột, sợ nóng tay nên dùng đáy bát dàn bột. May ông bố chồng không đứng đó, không thì lại bị đánh. Chẳng mấy chốc bánh xong, may không bị cháy, nếu không xô ra lại bị đánh. Xô ra dọn xong sân, lại bị sai tắm cho xong sinh. Xô ra nói làm cả sáng, giờ đã đói, bảo bà mẹ chồng tắm giúp, hoặc bà mẹ chồng nấu cơm. Ông bố chồng nói bà mẹ chồng già rồi, chẳng làm được gì. Xong sinh do xô ra sinh, thì xô ra phải tắm, rồi rửa đồ nấu cơm. Ông còn chưa đói, xô ra nói mình đói. Ông bố chồng nói dù đói, cũng phải tắm cho xong sinh, nhìn chúng đáng yêu thế, mày nỡ không tắm sao? Ông chỉ vào song sinh bảo nhìn đi, nó còn cười với tao. Ông vuốt ve song sinh, bảo lát sẽ tắm ngay, rồi quay sang kể hồi Abu nhỏ. Ngày nào tao cũng tắm cho nó, nhìn song sinh của mày bẩn thế kia. Mày là mẹ cho ra hồn sao? Xô ra im lặng, không phải không dám, mà sợ bị đánh, nên làm theo lời. Bắt đầu tắm cho song sinh, lần này cũng tạm ổn. Khi tắm, bà mẹ chồng có mang nước phụ. Xô ra tắm lâu, ông bố chồng lại cảm giảm, bảo tắm nhanh lên, nói lỡ cảm lạnh thì sẽ đánh xô ra. Bị thúc liên tục, xô ra tắm xong một đứa. Ông bố chồng bảo đưa một bé cho ông bế. Ông chồng giúp một đứa, để xô ra tắm đứa còn lại. Tắm xong song sinh, có khách tới nhà, hóa ra là con trai cả của ông bố chồng. Bà mẹ chồng ra chào hỏi sao 2 năm rồi mới về thăm. Con trai cả của ông bố chồng đã về, tên là Mặt Thập. Anh trai của Abu chào ông bố chồng, rồi hỏi thăm. Ông bố chồng hỏi 2 năm rồi không về, sao hôm nay lại đột nhiên về? Mặt Thập nói nhà vợ có việc, nên đưa vợ về nhà mẹ đẻ, tiện ghé thăm mọi người. Anh hỏi sức khỏe ông bố chồng và bà mẹ chồng. Ông bố chồng nói cả hai đều không tốt, đặc biệt là tuổi già, lúc nào cũng đau chân. Mặt Thập bảo,
không làm được thì nghỉ, việc gì cứ để Abu làm. Rồi hỏi ông bố chồng đang bế ai. Ông bố chồng nói đây là con của Abu, là một cặp song sinh trai gái. Ông bế con gái, còn Soja bế con trai. Mặt Thập chỉ vào Soja hỏi là ai. Ông bố chồng nói đây là vợ bé Abu cưới. Chưa từng gặp. Mặt Thập hỏi sao Abu cưới hai vợ cả, đã được đồng ý chưa? Sao không thấy Abu và vợ cả? Ông bố chồng nói cả hai đều không ở nhà, vợ cả không muốn ở nhà nên bỏ đi. Abu bị Soja đuổi đi làm, nhưng giờ không tìm thấy. Không biết đã tìm được việc chưa? Mặt Thập nói vợ cả rất tốt. Sao Abu lại không giữ cô ấy? Cô ấy dẫn con gái cả lang thang chắc khổ. Ông bố chồng nói 2 năm anh đi. Vợ cả sinh thêm một con gái, ở chung ngày nào cũng ầm ĩ. Vợ cả chịu không nổi nên rời đi. Mặt Thập nói nhà anh không bỏ trống sao? Sao không cho vợ cả qua ở? Như vậy còn có người đỡ đần. Ông bố chồng nói anh đi quanh năm. Nhà anh đã cho thuê rồi. Hợp đồng chưa hết, không đuổi người ta được nên không cho vợ cả ở. Mặt Thập nói dù có trả tiền thuê, cũng không nên để vợ cả bỏ đi. Xem ra Mặt Thập hiền hơn ông bố chồng. Nếu anh biết ông bố chồng không lấy tiền thuê của Maria, liệu có qua đuổi Maria đi không? Ông bố chồng hỏi anh định ở nhà mấy ngày. Mặt Thập nói chưa biết, đợi vợ giải quyết xong việc sẽ đi. Muốn nhân mấy ngày này ở bên ông bố chồng. Ông bố chồng nói đúng là nên ở bên tôi. Giờ Abu không ở nhà, trong nhà không có thu nhập, Soja cũng không đi làm, cuộc sống rất khó khăn. Mặt Thập nói Soja chăm song sinh không đi làm, cũng hiểu được. Ông bố chồng nói Soja không chỉ không đi làm, ở nhà cũng không nấu ăn không dọn sân, chỉ ăn và ngủ, khiến tôi ngày nào cũng phải canh chừng. Hễ không nhìn là nó lười ngay. Giờ nhìn thấy nó là tôi đau đầu, chỉ muốn đi tìm vợ cả về để chăm bà mẹ chồng ở nhà. Mặt Thập hỏi biết vợ cả ở đâu không? Nói cho tôi sẽ đi tìm cô ấy về. Ông bố chồng nói không biết, nếu biết đã đi tìm lâu rồi. Chỉ có người quay phim biết, nhưng không nói phải giữ bí mật.